Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ai có thể nghĩ cơn mưa lớn này sẽ kéo dài cả năm. Sau 20 ngày nóng bức, trời đổ mưa to, tôi đang định đi siêu thị mua ít thực phẩm. Mọi người vẫn đắm chìm trong niềm vui khi trời mưa hạ nhiệt. Cuối cùng trời cũng mưa rồi, thật mát mẻ, mà tôi thấy mưa càng lúc càng lớn. Trong lòng lại ngập nỗi bất an. 3 năm trước, tôi bị ngã xe xuống hồ vào một đêm mưa, suýt chết. Từ đó tôi bị ám ảnh nước. Cho dù là nhìn thấy mưa cũng lo lắng. Tôi lấy điện thoại ra xem dự báo thời tiết, mưa sẽ tiếp tục trong tuần tới. Mưa lâu như vậy khiến tôi hơi sợ ra ngoài. Cho nên, tôi chuẩn bị tích trữ thức ăn. Đủ để có thể đảm bảo tôi không phải ra ngoài một tuần. 10 hộp bít tết, 24 cân cánh gà đông lạnh, 3 túi sủi cảo, 4 túi bánh trôi. Đây đều là những thứ tôi thích ăn. Ngoài ra tôi còn mua một túi lớn cà chua và khoai lang, cùng một thùng cháo bát bảo và một thùng mì gói. Nhưng thứ này dù có ăn thế nào cũng có thể trụ được một tuần. Ăn tiết kiệm chút, phòng trừng cũng được 1 tháng. Tôi sống trong tòa nhà 3, một khu dân cư cao cấp. Sau khi về nhà, mưa dường như còn lớn hơn, rơi lốp đốp vào cửa sổ, giống như có thể đập vỡ cửa sổ bất cứ lúc nào. Lúc này tôi không yên tâm, liền gọi điện cho bố mẹ. Họ sống trên núi ở quê, mưa lớn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến họ. Con phải chú ý an toàn đó, cơn mưa này rất mạnh. Mưa ngày càng lớn. Bố tôi nói với tôi qua điện thoại, đã bao nhiêu năm rồi chưa thấy mưa lớn như vậy. Bố yên tâm, con ở bên này sẽ không có chuyện gì đâu. Gần đây con cũng sẽ không ra ngoài, bố mẹ cũng đừng xuống núi nữa. Được, không xuống nữa, bị nước ngập phải chạy lên cao. Chạy lên mái nhà, có biết không? Bố tôi biết tôi sợ mưa, cũng dặn dò tôi nhiều lần. Tôi cúp máy, tắm nước nóng và ngủ thiếp đi. Thức dậy đã là sáng hôm sau rồi. Nhưng mưa vẫn không ngừng rơi, đập mạnh vào cửa sổ như những cục đá. Theo lẽ thường, một trận mưa lớn sẽ không kéo dài bao lâu. Sao mới sáng sớm đã mưa to rồi, đã mưa suốt cả đêm rồi. Tôi kéo rèm cửa ra xem, thấy mưa trắng trời. Tôi không thể nhìn thấy khu dân cư trông như thế nào nữa. Ánh sáng ở tòa nhà đối diện cũng mơ hồ, không nhìn rõ. Lúc này quản lý gửi thông báo trong nhóm: các chủ hộ kính mến, hiện tại Cục Khí tượng đã đưa ra cảnh báo đỏ về mưa lớn. Xin đừng ra ngoài, đóng chắc cửa ra vào và cửa sổ để không xảy ra những tổn thất không đáng có. Cảnh báo đỏ mưa lớn có nghĩa là trong vòng 3 giờ, lượng mưa sẽ đạt trên 100 mm. Lượng mưa này cũng thật phóng đại. Tất cả các đơn vị phải làm tốt công tác phòng mưa lũ và cứu hộ khẩn cấp. Tất cả các loại công việc ngoài trời phải dừng lại. Vì tôi đã tích trữ rất nhiều hàng, nên tạm thời không lo lắng về thức ăn. Tôi không tin trời còn có thể mưa vào tuần tới. Nhưng mưa thực sự đã rơi suốt 1 tuần. Cửa sổ của tôi đang rung rồi. Trong khe cửa có rất nhiều nước mưa. Chuyện này khiến người ta không khỏi hoảng sợ. Bố mẹ nhiều lần gọi điện hỏi thăm tôi. Tôi chỉ có thể nói là không sao, mọi thứ đều ổn. Thực ra tôi cảm thấy rất tệ. Suốt 7 ngày, dù là ngày hay đêm, cơn mưa lớn này vẫn chưa ngừng rơi. Mưa liên tục đã khiến Sơn Thành nơi tôi ở lên tắc tìm kiếm rồi. Các thành phố khác cũng liên tục mưa, chỉ là không dữ dội như Sơn Thành. Tôi đặc biệt tìm kiếm các thông tin liên quan, phát hiện châu Âu, Đông Nam Á, Bắc Mỹ và các nơi khác cũng bắt đầu có mưa liên tục. Chuyện này thật bất thường. Tôi nhớ đã thấy lịch sử tuyệt chủng hàng loạt. Trái đất từng có 2 triệu năm mưa. Sau đó, hệ sinh thái thay đổi, khủng long trỗi dậy. Tôi vốn đã sợ mưa, trong đầu lại nghĩ nhiều, bất giác lo cơn mưa này. Có lẽ là do biến đổi khí hậu. Tôi còn không ít vật tư, kiên trì thêm 1 tuần nữa cũng không thành vấn đề. Nhưng nếu tuần sau, mưa lớn vẫn rơi, chẳng phải Sơn Thành sẽ bị tê liệt sao? Quản lý lại gửi thông báo một lần nữa. Thông báo khẩn cấp. Xin chủ hộ ở tầng 1 các tòa nhà kịp thời chuyển đồ đạc và các vật dụng khác đi. Hiện tại phần lớn khu dân cư đã bị ngập. Nước mưa có thể lên tới tầng 1. Thông báo này vừa, trong nhóm cũng loạn cào cào. Tầng 1 sẽ bị ngập. Hầm để xe chắc đã trở thành hồ chứa rồi. Địa hình khu này của chúng tôi mặc dù không cao, nhưng cũng không đến mức bị ngập. Không thể nào, khu dân cư không thoát nước sao? Mưa lớn cả 1 tuần, nơi nào cũng có thể bị ngập. Tôi vừa gọi cho cục phòng cháy, đã không gọi được nữa, khắp nơi đều loạn cả lên rồi. Nghe nói vùng ngoại ông phía đông đã biến thành biển rồi, sợ là sông cũng sắp vỡ đê rồi. Tôi cũng hoang mang, tôi càng sợ nước hơn. Sợ nước mưa ngập hết tầng 3. Nỗi sợ bên trong khiến tôi không thể yên ổn nổi. Tôi nhớ lại những lời của bố tôi, nếu bị ngập thì chạy lên mái nhà. Tôi đi thang máy lên tầng 31 cao nhất. Tầng này có 6 hộ. Một trong số đó là nhà trống, nhưng nó đã bị khóa rồi. Tôi đã thử nhưng không mở được cánh cửa đó. Nhưng tôi chỉ có thể quay lại tầng 3, mong cơn mưa kia mau ngừng. Đêm nay tôi ngủ không ngon, trong đầu luôn hiện lên cảnh tôi rơi xuống hồ.
7 giờ sáng, khi tôi thức dậy lại không nghe thấy tiếng mưa nữa. Nhìn ra cửa sổ, mưa đã tạnh rồi. Tôi mừng quá. Thảm họa thực sự đã qua rồi. Tôi nhanh chóng đứng dậy, cầm điện thoại lên xem, nhưng lại phát hiện cả nước vẫn còn nhiều nơi đang mưa. Một số nơi có lượng mưa thấp, đều đang mưa to. Xem tin tức quốc tế, tim tôi lại như muốn nhảy lên. Thủ đô Ấn Độ đón mưa lớn chưa từng thấy trong 100 năm qua. Những khu ổ chuột bị nhấn chìm. Tàu điện ngầm New York xảy ra là vụ tai nạn chết người khủng khiếp nhất trong 30 năm qua. Gần biển Nhật Bản có sóng thần cấp 8, chính thức đưa ra cảnh báo thảm họa. Những tin tức này mang hơi thở mạnh mẽ của tận thế. Mưa thực sự đã ngừng rồi sao? Hay chỉ là tạm nghỉ, sau đó còn có thể mãnh liệt hơn? Nỗi sợ mưa khiến tôi không thể không suy nghĩ nhiều. Tôi cứ nghĩ về cơn mưa 2 triệu năm đó. Lúc này mưa lại bắt đầu rơi. Tôi chạy nhanh đến siêu thị. Không ai ý thức cần phải tích trữ hàng hóa. Họ nghĩ mưa đã tạnh. Nhưng tôi không nghĩ thế, nên tôi bắt đầu tích trữ thật sự. Hàng trăm túi chân gà, cánh gà, 50 gói xúc xích dăm bông, 30 hộp bánh quy, 20 túi bánh mì, 2 thùng nước khoáng, đèn pin và sạc dự phòng. Nhân viên bán hàng ở siêu thị đều ngây người. Tôi cũng không để ý, tìm một nhân viên chuyển hết đống đồ của tôi về nhà. Như vậy trụ 2, 3 tháng cũng không thành vấn đề. Tôi lại đến hiệu thuốc mua đủ loại thuốc. Dù bị sốt hay tiêu chảy đều có thể phòng được. Nhưng như vậy vẫn không thể khiến tôi có đủ cảm giác an toàn. Điều tôi sợ nhất là lũ lụt. Tầng 3 thật sự quá thấp. Tôi chợt nảy ra một ý tưởng, tôi phải tìm cách chuyển lên cao. Vì vậy, tôi đã nói chuyện riêng với chủ nhà 3102 của anh ấy cho thuê trong một thời gian dài. Tôi nói với anh ấy là đã tìm được người thuê nhà. Anh ấy thậm chí còn tặng tôi 600.000 để cảm ơn. 10,5 triệu một tháng, thuê từ 3 tháng. Tôi cũng không quan tâm nhiều như vậy. Làm tác giả viết trên mạng, mặc dù trong tài khoản không có bao nhiêu tiền, nhưng nỗi sợ nước và cơn mưa dai dẳng này khiến tôi không ngần ngại vung tiền. Chuyển tiền xong, quản lý cũng nhanh chóng gửi chìa khóa nhà 3102. Tôi không dám nghỉ ngơi một phút nào. Lên tầng, xuống tầng liên tục, chuyển tất cả đồ đạc của tôi đến phòng 3102. Đến 9 giờ tối, cuối cùng tất cả cũng đã được chuyển đi. Tôi mệt bở hơi tai, nhưng tôi vẫn cố gắng kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ. Tôi trốn ở tầng 31, mặc dù đồ nội thất duy nhất chỉ là một tấm đệm, nhưng có một căn phòng đầy vật tư, nó khiến tôi cảm thấy an toàn. Mưa ngày càng lớn đập lốp đốp vào cửa sổ. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, nhìn thấy mưa và sương mù trên bầu trời, như ác quỷ giáng xuống trái đất, khiến người ta sợ hãi. Cơn mưa lớn dữ dội hơn đến rồi. Những hạt mưa dày đặc ngoài cửa sổ khiến tôi gần như không thể nhìn thấy tòa nhà đối diện. Mặc dù tôi đã làm xong mọi thứ, nhưng trong lòng lại càng căng thẳng hơn. Quản lý đã gửi thông báo đầu tiên trong thời gian này. Chính phủ đã đưa ra cảnh báo vàng mưa bão. Xin các chủ hộ đừng ra ngoài, đóng cửa sổ lại, luôn chú ý đến mực nước. Các chủ hộ chửi thề trong nhóm. Lại mưa rồi. Không phải cục khí tượng nói là sẽ không mưa nữa sao? Thời tiết quái quái này còn để người ta sống nữa không? Nước trong hầm để xe còn chưa rút nữa, lại mưa nữa. Xong rồi, xe của tôi còn chưa kịp lái ra. Có thể bồi thường được không? Mực nước trong khu dân cư đã ngập cả hầm để xe rồi. Hơn nữa, xem cơn mưa lớn này vẫn chưa có ý ngừng lại. Em là tầng 1 cũng sẽ bị ngập. Quả nhiên không ngoài dữ liệu của tôi, mưa lớn hoành hành đến 2 giờ sáng. Trong tiếng mưa ồn ào đã xen lẫn tiếng người la mắng. Mặc dù ở tầng 1, nhưng không bị tiếng mưa lấn át. Tôi có thể nghe thấy từ tầng 31, có thể thấy có bao nhiêu chủ hộ đang la hét. Trái tim tôi thắt chặt, chắc chắn là tầng 1 đã ngập rồi. Có tiếng ồn ào ngoài hành lang. Rõ ràng là chủ hộ của tầng 1 đã chạy lên tầng. Chủ hộ tầng 31 mở cửa ra ngoài. Tôi nghe thấy cuộc trò chuyện của người hàng xóm kế bên. Chúng ta cũng nhanh xuống giúp đi, không ngập chết người rồi. Họ rất lương thiện. Nhưng tôi không thể, vì tôi sợ nước. Tôi không muốn xuống nước. Nhóm chat các chủ hộ đang bùng nổ. Tinh thần giúp đỡ lẫn nhau đang được khuấy động. Tôi sẽ xuống tầng 1. Ai đi cùng tôi không? Tôi đang chuyển đồ đạc ở 106. Tôi là chủ nhà 205. Chỗ tôi còn phòng trống. 402 cũng trống. Hàng xóm ở tầng 1 đều có thể đến ở. Còn tôi theo dõi tin tức trên khắp đất nước. Chủ đề tìm kiếm hàng đầu lại là mưa lớn trên toàn quốc. Em là sẽ gây ra trận lũ chưa từng thấy trong 100 năm qua. Ở khu vực Trung và hạ lưu sông Trường Giang, sân bay Phố Đông bị ngập hoàn toàn. Cửa sông Trường Giang ngập lụt. Những nơi như Bảo Sơn, Kim Sơn bị tê liệt diện tích lớn do mưa lớn. Tình hình thủ đô không khả quan. Hệ thống thoát nước hoàn toàn vô ích. Phần lớn thành phố đã chìm trong mưa. Những tin tức này làm tôi sợ hãi. Ban đầu, Sơn Thành nơi tôi ở nằm trong top 1 tìm kiếm. Nhưng giờ Sơn Thành không còn quan trọng nữa. Điều này cho thấy mưa lớn đã quá mạnh rồi. Các thành phố kinh tế lớn của đất nước đều sắp bị ngập. Đã không thể lo được cho Sơn Thành của chúng tôi nữa.
Cảm giác nguy hiểm lan rộng khắp cơ thể tôi lạnh cả sống lưng. Không chỉ vì sợ nước, mà đọc những tin tức thảm khốc trên cả nước tôi càng sợ hơn. Tôi lại nghĩ đến cơn mưa 2 triệu năm đó. Cơn mưa lớn hiện giờ chắc chắn không bình thường, cũng không thể giải thích theo lẽ thường được nữa rồi. Đây có thể là một cuộc tuyệt chủng lớn. Tôi nhanh chóng lên mạng tìm thông tin liên quan, tập trung vào 2 khía cạnh. Một là nếu trời mưa liên tục thì sao? Ví dụ như mưa liên tục 1 tháng, 3 tháng, thậm chí 1 năm. Hai là tôi phải tự cứu mình như thế nào? Tra nửa ngày, vẫn không tìm được cách chi tiết để tự cứu mình. Dường như không còn cách nào khác ngoài việc trốn trên cao. Và nếu mưa vẫn rơi không ngừng, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Nếu mưa lớn kéo dài nửa tháng, điện sẽ bị hư hỏng, rất có thể sẽ mất điện. Và vô số người sẽ bị bệnh vì ẩm ướt. Mưa lớn kéo dài 1 tháng, các vùng thấp trũng sẽ bị nhấn chìm, sẽ có lũ lụt và lở đất quy mô lớn ở khắp mọi nơi. 2 tháng thì chính là thảm họa rồi, nạn đói nhỏ bắt đầu. Khắp nơi đều là người chết đói. Nếu mưa lớn liên tục trong 4 tháng, bệnh truyền nhiễm bắt đầu bùng phát. Sau 6 tháng, động vật và thực vật chết hàng loạt. Những nơi ở cao hơn cũng bị nhấn chìm. Nếu mưa lớn thực sự sẽ kéo dài 1 năm. Ngoài nơi cao và núi cao, thế giới có thể sẽ không nhìn thấy đất liền. Thật kinh khủng. Tôi không thể ngừng suy nghĩ lung tung. Nếu mưa vẫn rơi trong mấy tháng tới hoặc thậm chí 1 năm, tôi phải làm sao đây? Còn bố mẹ tôi thì sao? Nhân lúc điện thoại vẫn còn tín hiệu, tôi nhanh chóng gọi cho bố mẹ. Bố tôi lo lắng nói: cơn mưa hôm nay không bình thường, bố thấy chắc chắn phải lên núi rồi. Núi Ngũ Nương cho chúng ta cao hơn 2.000 mét, còn có hang động để tránh mưa. Có phải làng bị ngập rồi không ạ? Hôm trước bị ngập rồi, sạt lở đất nửa ngôi làng. Rất nhiều người chết. Sao bố không nói sớm cho con biết? Bố sợ con lo lắng. Bên chỗ con cũng không dễ dàng. Bố đã xem tin tức rồi. Chỗ con cũng có rất nhiều khu dân cư đã bị ngập rồi. Con mau chóng trốn lên tầng cao đi. Con đã sống ở tầng 31 rồi. Bố mẹ tập hợp dân làng, mang theo đồ ăn nhanh lên núi Ngũ Nương trốn đi. Bố biết rồi. Tốt nhất con cũng nên tìm một cơ hội lên núi Ngũ Nương. Ngọn núi cao nhất Sơn Thành chúng ta thế nào cũng không ngập được. Lời này khiến mắt tôi sáng lên. Đúng vậy, sao tôi lại ngốc thế? Nếu lên núi Ngũ Nương trốn trong hang động, độ cao 2.000 mét, có lũ cũng không ngập đến được. Hơn nữa, núi Ngũ Nương là danh lam thắng cảnh, có bậc thang lên núi. Ngoài ra còn có rất nhiều tòa nhà trên đỉnh núi, rất thích hợp để trốn tránh. Nhưng bây giờ tôi không thể đi được nữa. Mực nước đã ngập hết tầng 1, không thể rời đi mà không có thuyền. Trừ khi mưa lớn liên tục trong mấy tháng thực sự sẽ không ngừng. Vừa nói chuyện điện thoại với bố tôi, biết được họ đã trốn đến núi Ngũ Nương có độ cao hơn 2.000 mét rồi. Điều này mới khiến tôi yên tâm chút. Thần kinh căng thẳng và cơ thể mệt mỏi khiến tôi mê man. Mặc dù tích trữ rất nhiều vật tư, nhưng tôi không có chút thèm ăn nào. Lấy chăn ra rồi ngủ thiếp đi. Đêm này chắc chắn sẽ không yên tĩnh được. Trên tầng ồn ào quá. Tôi mơ hồ nghe thấy tiếng ồn trong hành lang rồi ngủ thiếp đi. Cả đêm nay tôi cứ mơ thấy ác mộng, cứ như thể mình đang giãy giụa trong nước vậy. Cảm giác như phổi mình đầy nước, không thở được. Đột nhiên tôi bị đánh thức. Hóa ra là chăn che vào mũi và miệng. Tôi hít thở sâu. Điều này khiến tôi từ từ bình tĩnh lại. Nhưng lại có tiếng mưa dữ dội ngoài cửa sổ truyền đến bên tai. Mưa xối xả kèm theo tiếng gió hú đập loạn vào cửa sổ. Lúc này đã hoàn toàn không ngủ nổi nữa rồi. Tôi dậy rửa mặt sau đó đi ra phòng khách. Trong phòng khách trống trải, chỉ có một tủ giày và một số vật tư tôi chuyển lên. Nhưng tôi bỗng phát hiện trong phòng khách có nước đọng. Nhìn lên thì thấy một góc trần nhà đang bị dột. Nước mưa rơi xuống góc tường, khắp sàn nhà đều là nước. Đó là nhược điểm của tầng trên. Mưa lớn liên tục, tầng trên cùng không bị dột cũng khó. Mặc dù hệ thống thoát nước của ngôi nhà này rất tốt, nhưng mưa lớn liên tục, tình trạng dột nước sẽ ngày càng nghiêm trọng hơn. Tôi chuyển tất cả vật tư trong phòng khách vào phòng ngủ, để chúng không bị ướt hỏng. Còn phòng khách tôi không còn cách nào, cũng không lo được nữa. Lấy điện thoại ra xem, trong nhóm các chủ hộ đã thành một mớ hỗn độn rồi. Tôi sắp đói chót rồi, nhà ai có đồ ăn không? Tôi mua với giá cao, gạo nhà tôi bị ướt hết rồi. Phải làm sao đây? Căn nhà hơn 6 tỷ của tôi bị ngập rồi. Nhưng cảm ơn hàng xóm tầng trên rất nhiều, vì đã thu nhận cả nhà chúng tôi. Hoảng loạn và đau buồn tràn ngập trong nhóm. Nhưng mọi người vẫn giúp đỡ lẫn nhau trong khi chờ cứu hộ. Mặc dù thấy họ tương thân tương ái, nhưng trong tôi lại có một nghi ngờ. Nếu mưa lớn 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng hoặc thậm chí nhiều hơn, mọi người sẽ còn tương thân tương ái sao? Đến lúc đó thức ăn sẽ khan hiếm, bệnh nhân ở khắp mọi nơi, cả tòa nhà này chắc sẽ thành địa ngục trần gian. Tôi thừa nhận tôi nghĩ vậy là ích kỷ, rất vô đạo đức, nhưng tôi thực sự sợ. Tôi sợ mặt tối của bản chất con người không thể vượt qua được. Bài kiểm tra thực tế, thế là tôi lại chạy ra phòng khách.
đi kiểm tra xem cửa đã khóa chưa. Sau đó tôi đẩy tủ giày ra cửa, chen vào cửa. Tôi muốn đảm bảo an toàn tuyệt đối. Cửa chống trộm vững chắc cách ly với bên ngoài. Nếu có ai gõ cửa, tôi sẽ giả chớt. Dù sao căn này vẫn luôn không có ai ở, chắc là không ai nghi ngờ tôi ở trong này đâu. 3 ngày liên tiếp tiếp theo, cho đến khi mất điện cũng không ai đến gõ cửa. Mặc dù tầng 311 đã có rất nhiều người đến rồi, nhưng tất cả đều vào nhà người khác để trốn. Mà cơn mưa lớn này ngày càng nặng hạt, báo động đỏ gì đó đã không thể diễn tả được nữa rồi. Quản lý cũng không có động tĩnh gì nữa, tôi em là cả quản lý cũng đã bị ngập rồi. Đồ dùng trong bếp nhà 3102 còn khá đầy đủ. Tôi làm đại chút bữa trưa, ăn trưa xong thì vào phòng khách. Nhưng lại nghe thấy tiếng khóc bên ngoài nhà. Tầng 2, tầng 3 bị ngập hết rồi, nhà của tôi. Thật đáng sợ. Tôi nghĩ tầng 4 cũng sắp bị ngập rồi. Theo tình hình mực nước này, tôi đoán các bộ phận chức năng chắc chắn cũng bị ngập hoàn toàn rồi. Vợ tôi sắp đói chết rồi. Ai có thể cho chút đồ ăn không? Bầu không khí tuyệt vọng đang lan rộng, nó lan nhanh hơn cả mưa. Lại 3 ngày nữa trôi qua, mưa lớn cộng lại đã nửa tháng rồi. Tôi trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài, cả sàn phòng khách đã đầy nước rồi. Hệ thống thoát nước hoàn toàn không chịu được. Tôi đoán phòng ngủ cũng sẽ sớm bị ngập trong nước. Tôi cầm điện thoại xem tin tức mới nhất trên mạng. Mưa lớn trên cả nước. Tất cả các phòng ban đều bị tê liệt. Hoạt động cứu hộ gặp khó khăn. Xem lại các bài đăng phổ biến trên diễn đàn, thậm chí còn gây sốc hơn. Dương Thành cầu cứu. Toàn bộ lòng chảo lớn của chúng tôi sắp bị ngập rồi. Dương Thành cầu cứu. Sông Châu Giang vỡ đê rồi. Tôi ở Bắc Mỹ. Bão và sóng thần đã quét sạch bờ biển phía Tây. Tôi có thể nhờ đại sứ quán giúp không? Tôi nuốt nước miếng một cách khó khăn. Nỗi sợ hãi bên trong giống như điện giật lan khắp cơ thể. Em rằng đây thực sự là một cuộc tuyệt chủng sinh học lớn. Tình hình đến hiện tại đã rất rõ ràng rồi. Mưa lớn liên tục trong nửa tháng đã khiến thế giới sụp đổ. Hơn nữa, đây mới chỉ là bắt đầu. Em là giờ dù mưa có ngừng rơi, số người chết chắc cũng phải lên đến cả 1 triệu người. Nếu vẫn tiếp tục mưa lớn, số người chết sẽ tăng vọt. Cùng với đó là dịch bệnh truyền nhiễm. Thế giới sẽ bắt đầu có nạn đói. Tôi vừa suy nghĩ vừa xem qua thông tin trên mạng. Đột nhiên mạng của điện thoại không thể lốt được nữa. Trái tim tôi trùng xuống. Mạng đã mất hoàn toàn rồi. Mất nước, mất điện, mất mạng. Tòa nhà của chúng tôi giống như hòn đảo cô đơn giữa biển lớn. Tất cả mọi người đều tự sinh tự diệt. Đột nhiên có một tiếng hét bên ngoài cửa. Trời ơi, bên đó là gì thế? Đó là sóng thần à? Đó thật sự là sóng thần. Đó là lũ. Lũ ở phía Bắc đến rồi. Lũ đến rồi. Tôi nghe thấy tiếng khóc của rất nhiều người. Tôi lập tức nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng hướng nhà tôi căn bản không nhìn thấy phía Bắc. Hơn nữa mưa lớn dữ dội, đến cả tòa nhà đối diện cũng không nhìn rõ. Lũ quét ở phía Bắc bắt đầu rồi sao? Nếu nó thực sự bắt đầu, vậy tất cả các tòa nhà cao tầng gần đó đều sẽ bị lũ quét khủng khiếp tấn công. Sau đó là một âm thanh chói tai. Lũ thật sự đến rồi. Khu dân cư chúng tôi sẽ bị đánh sập sao? Lũ thực sự đến rồi. Tự nơi có địa hình cao phía Bắc, dội thẳng một đường xuống thành phố phía Nam. Ở trong nhà, tôi không nhìn thấy lũ, nhưng tôi đã nghe thấy tiếng sóng lớn. Tiếng ầm ầm đó, kéo theo tiếng nhà đổ vỡ từ xa đến gần, khiến da đầu người ta tê dại. Lần này thì xong rồi. Liệu tòa nhà của chúng tôi có bị cuốn trôi không? Ngay cả khi chịu được tác động của lũ quét, cả tòa nhà cũng sẽ bị hư hại nghiêm trọng và trở nên nguy hiểm. Sức tàn phá của lũ lụt không kém gì động đất. Tôi đã rất lo lắng. Chạy đi, đóng chặt cửa phòng ngủ, sau đó lùi vào góc tường, co cả người lại như một quả bóng. Tôi không biết nó có tác dụng gì không, nhưng tôi không biết cách tránh lũ lụt. Phản ứng sợ hãi theo bản năng là trốn vào góc tường, tìm nơi để dựa vào. Tôi lại ôm chắc cái vali. Chiếc vali này chống thấm nước. Nếu các bức tường bị lũ phá vỡ, khiến tôi bị cuốn vào nước, chiếc vali này có thể giúp tôi không bị chìm. Còn cách khác thì tôi không nghĩ ra được. Tôi chỉ có thể cầu nguyện rằng tòa nhà sẽ chịu được sức lũ. Tôi nghe thấy tiếng sóng bên ngoài cửa sổ ngày càng gần hơn. Ngoài ra còn có tiếng bước chân và tiếng la hét lộn xộn trong hành lang. Mọi người mau chạy đi, lũ quá cao rồi. Mau lên mái nhà đi. Mọi người đừng trốn ở tầng thấp, mau chạy lên tầng 20. Trốn trong nhà cũng vô dụng thôi, phải lên tầng cao. Mọi người đều gấp gáp chạy lên tầng. Bầu không khí sợ hãi tràn ngập khắp tòa nhà. Trận lũ này không kém gì sóng thần. Có lẽ còn kéo theo sạt lở đất, phá hủy và nhấn chìm mọi thứ trên đường đi của nó. Cả thành phố Sơn Thành sẽ biến thành biển. Còn bao nhiêu người ở tầng thấp trong tòa nhà này của chúng tôi chứ? Họ thực sự khó thoát khỏi cái chết sao? Tôi cắn răng và khép môi lại. Hai tay ôm chặt vali, đổ mồ hôi lạnh.
Những ký ức đau đớn của 3 năm trước dường như cũng quay lại. Đêm mưa dữ dội, tôi rơi xuống hồ nước lạnh giá. Cảm giác sợ hãi đó kích thích thần kinh của tôi. Một tiếng ầm lớn vang lên. Đột nhiên phía sau lưng tôi như bị một cái búa nặng đập vào. Tôi bị văng cả người khỏi góc tường. Lũ đến rồi. Lũ quét đang tấn công tòa nhà. Cùng với vô số tiếng va chạm, cả tòa nhà rung chuyển liên tục. Tôi sợ quá, nhưng tôi không biết phải làm gì. Chỉ có thể ôm chặt cái vali, dùng hết sức để dán chặt lưng vào góc tường. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Cảnh tượng đó làm tôi hoảng sợ. Tòa nhà giống như một vách đá bên cạnh đại dương. Một làn sóng lớn ập vào. Tất cả đều là nước bùn vàng. Hơn nữa, hình như tôi còn nhìn thấy từng cái séc trôi nổi trên mặt nước. Tôi không dám tiếp tục nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi cũng không biết liệu tôi có bị trôi ra khỏi tòa nhà, cũng trở thành cái séc trôi nổi không. Cơn lũ dữ dội đã phá vỡ tòa nhà, ập vào hành lang tầng dưới. Bên ngoài la hét không ngừng. Rất nhiều chủ hộ còn ở hành lang bị lũ ập tới. Không biết đã bị sóng lớn cuốn đi đâu rồi. Có lẽ họ là những người đang chạy trốn từ tầng thấp hơn, còn chưa kịp trốn vào nhà người khác. Giữa vô số tiếng ầm ầm, cả tòa nhà rung chuyển dữ dội. Tôi nghe thấy tiếng tường nứt. Tôi sợ hãi nhìn về phía bức tường bên cạnh. Trên tường xuất hiện hết vết nứt này đến vết nứt khác. Lúc này tôi vô cùng sợ hãi, nhưng hình như tôi ngửi thấy mùi bùn hôi thối. Lẽ nào lũ đã lên đến tầng 31 rồi sao? Trong lòng tôi nghĩ mình chết chắc rồi. Lũ lại cao như vậy, vậy tôi sắp bị lũ cuốn đi chắc rồi. Có vẻ như ông trời không tàn nhẫn với tôi như vậy. Hết đợt sóng này đến đợt sóng khác ập vào từ khe cửa, nhưng không có cơn sóng lớn nào tràn vào. Nói cách khác, nước lũ bây giờ không thể ngập đến tầng 31. Có thể nó đã nuốt chửng tầng 20, chỉ là đuôi của con sóng lớn đã quét đến tầng 31. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng chưa đợi tôi kịp phản ứng, một tiếng rầm lớn vang lên, cả tòa nhà rung chuyển. Rõ ràng tôi cảm thấy cơ thể mình đang trượt về bên phải. Trời ơi, cả tòa nhà đều nghiêng hết rồi. Hơn nữa tòa nhà đang nghiêng nhiều về bên phải. Không nghi ngờ gì nữa, chắc chắn là do lũ lụt đã làm, gây cấu trúc chịu lực ở phía bên phải của tòa nhà. Nhưng về bên phải nhiều như vậy, sẽ lẽ tòa nhà sẽ sập rất nhanh thôi. Tôi trốn ở tầng 31. Lũ liên tục ập đến. Sớm muộn gì tòa nhà cũng sẽ bị cuốn trôi. Tiếng hét vẫn không ngừng. Tôi nghe thấy tiếng người ngoài hành lang kêu cứu. Nhà sắp đổ rồi, cứu mạng, chồng tôi vẫn đang ở dưới tầng. Tiếng khóc không ngừng khiến người ta run rẩy. Tôi hoàn toàn không dám động đậy. Tôi vốn đã sợ nước, giờ phải đối mặt với lũ, lại thêm tòa nhà có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Tôi đã sợ đến mất mật rồi. Tôi chỉ có thể thu mình vào góc tường và run rẩy. Nhưng trần phòng ngủ bỗng nhiên có một tiếng rắc phát ra, giống như âm thanh của bê tông cốt thép bị nứt. Chắc là tòa nhà nghiêng, gây áp lực lên trần nhà. Trần nhà trên đầu sắp nứt rồi. Cùng với tiếng rắc rắc, mấy viên đá vụn rơi xuống. Nếu tôi còn không đi, rất có thể sẽ bị chôn vùi dưới trần nhà vỡ. Giọng nói trong đầu vang lên. Mau tỉnh táo lại đi, mau đứng dậy và chạy thoát khỏi đây, nguy hiểm. Lũ quét tràn vào thành phố với bùn vàng. Cả thành phố trở thành một đại dương. Lũ lụt làm hỏng chịu lực bên phải của tòa nhà khu dân cư. Cả tòa nhà đã nghiêng rất nhiều về phía bên phải. Tòa nhà nghiêng gây áp lực lên trần nhà. Trần nhà sắp sập rồi. Nếu cả trần nhà rơi xuống, tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây, thậm chí có thể chết ngay tại chỗ. Tôi kéo chiếc vali trong tay, nhanh chóng thoát khỏi căn phòng nguy hiểm này. Mặc dù vật tư của tôi đều ở trong phòng ngủ, nhưng thứ lúc này tôi kịp cứu. Chỉ có chiếc vali trong tay này, vừa mới chạy ra ngoài, trần phòng ngủ đã đổ sập xuống, để lộ một lỗ lớn. Mưa đổ xuống. Mây trên bầu trời cuồn cuộn như một con rồng hung ác, đơn cuồng gào thét. Hơn nữa trong phòng khách cũng đầy nước đọng, nên tôi không ở đó được. Sợ quá, tôi chỉ có thể nhanh chóng trốn vào bếp. Chiếc vali tôi đang giữ vẫn còn nguyên vẹn. Đây là thứ duy nhất tôi có thể cứu được. Trong vali có thức ăn và đồ uống đơn giản, còn có một số loại thuốc. Tôi ôm chặt vali và ngồi dựa vào tường hết sức có thể. Không biết từ đâu phát ra tiếng rầm rầm. Tòa nhà lại rung chuyển dữ dội. Trần nhà bếp cũng sắp vỡ rồi. Cùng với tiếng nứt gãy, trần bếp nứt một đường lớn. Tôi như người sắp chết, ôm chặt cái vali, nhìn chằm chằm lên trần nhà. Đột nhiên trần bếp lại nứt ra. Những vết nứt lan rộng, như thể mái nhà sắp sập rồi. Xong rồi, phòng bếp cũng không an toàn. Tôi phải mau chóng chuyển vị trí. Bây giờ trong nhà đã không còn trần nhà hoàn chỉnh nữa. Tôi đành phải trốn vào góc phòng khách gần cửa sổ. Ít nhất một phần trần nhà ở đây vẫn còn. Tôi có thể thấy một nửa trần nhà trong phòng khách bị bung ra hoàn toàn. Phía trên là mây đen cuồn cuộn, còn có mưa tầm tã đổ xuống. Tôi không dám nhìn thẳng vào bầu trời như vậy, nó làm tôi khó thở.
Tôi chỉ có thể nhìn đi chỗ khác. Quay đầu lại, nhìn thấy thế giới bên ngoài cửa sổ. Đó là một cảnh tượng khủng khiếp. Nước lũ màu vàng đỏ nhấn chìm cả thành phố. Hơn nữa tôi có thể nhìn thấy rất nhiều người nổi trên mặt nước. Họ không động đậy, cứ như vậy bị cuốn theo dòng nước. Tôi sợ tôi cũng sẽ trôi nổi như họ. Mà tòa nhà này của chúng tôi, em là đã bị nhấn chìm đến tầng 20 rồi. Tôi nghĩ đến cái chết. Rõ ràng tôi có thể thở, nhưng lại cảm thấy không thở được. Con người đứng trước thảm họa tự nhiên, thật nhỏ bé. Tôi chắc chắn sống không nổi rồi. Tôi không thể ra khỏi tòa nhà nghiêng này. Ước gì bố mẹ tôi có thể sống sót. Họ lên núi Ngũ Nương cao hơn 2.000 mét. Không thể bị nhấn chìm được. Nghĩ vậy, trong lòng tôi cũng có chút an ủi. Tôi hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm nhìn bầu trời bên ngoài trần nhà. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Không có mưa. Mưa lớn lại ngừng rồi. Không thể tin được. Tôi sửng sốt, nhìn lên bầu trời một lần nữa. Thật sự không thấy mưa lớn nữa. Thật sự tạnh rồi. Mưa thật sự ngừng rồi. Tiếng hét sung sướng phát ra từ nhà bên cạnh, sau đó lan ra cả tòa nhà. Trên mỗi tầng đều có người sống sót hét lên. Mưa thật sự đã ngừng rồi. Tôi đã cảm thấy như mình sắp chết. Kết quả ông trời lại cho tôi hy vọng. Tôi cố gắng đứng lên, phát hiện tòa nhà tuy nghiêng nhưng về cơ bản đã ổn định. Thêm vào đó, cơn lũ mạnh nhất cũng đã qua. Tòa nhà đã sống sót trở lại. Không sao rồi, không sao rồi, chúng ta vẫn còn sống. Hàng xóm đều hô hào, khuyến khích lẫn nhau. Con người đúng là động vật tập thể. Nghe tiếng khóc của hàng xóm, tôi lại cảm thấy có chút ấm áp. Nhà ai có thuốc hạ sốt không? Con tôi bị sốt cao 2 ngày rồi. Giờ thì càng nghiêm trọng hơn. Ngoài cửa bỗng có tiếng khóc. Có người gõ cửa từng nhà để xin thuốc. Tôi đã uống mấy ngụm nước lũ rồi, cảm thấy đau bụng dữ dội. Ai có thuốc giảm đau không? Lũ lụt mang đến quá nhiều sáu khuẩn, và có quá nhiều người chết trong tòa nhà của chúng tôi. Trước thảm họa này, sức mạnh của một người thật nhỏ bé. Đợi cơn mưa lớn đến lần nữa, mặt tối, mặt sáng của nhân tính gì đó đều là giả. Tất cả mọi người đều phải chết, phải đoàn kết để tự cứu mình. Tôi có thuốc. Tôi mở cửa đi ra. Mọi người nhìn qua và ngạc nhiên. Sao trong nhà này lại có ngươi? Tôi không trả lời, chỉ là lấy thuốc trong vali ra, phát cho mọi người. Cảm ơn cô nhiều lắm. Con tôi được cứu rồi. Người phụ nữ ôm con khóc vì sung sướng, tay cũng run cả lên. Bỗng nhiên lúc này lại truyền đến tiếng ầm ầm. Tim tôi như bị bóp chặt. Lẽ nào lũ lại đến rồi sao? Nhưng tôi chỉ thấy một chiếc trực thăng trên trời bay tới, cùng với loa trên trực thăng vang lên. Mọi người hãy cố gắng lên tầng cao nhất của tòa nhà. Không bỏ cuộc, không bỏ rơi bất cứ ai. Chúng tôi sẽ đưa mọi người đến nơi an toàn. Giọng nói trên loa rất mạnh mẽ. Khoảnh khắc này khiến tôi cảm nhận sâu sắc. Bất cứ lúc nào, trước bất cứ thảm họa nào, đất nước vẫn luôn là chỗ dựa vững chắc cho chúng ta. Cứu trợ đến rồi. Nhà nước đã đến cứu chúng ta rồi. Tôi nhìn những đám mây trên bầu trời biến mất và ánh mặt trời xuất hiện. Lúc này tâm trạng của tôi rất phức tạp. Thấy cả thành phố ngập trong nước. Nước lũ dường như đã trở nên trong hơn.